chào mẹ đầy lòng từ bi, nhân hậu và yêu thương. Các thiên sứ hoan hỷ, vui mừng dâng lời chào mẹ. Tổng lãnh thiên thần hỡi, hãy cùng toàn thể nhân loại hát vang lời người khen mẹ khắp cõi đất trời. Ôi mẹ Maria, cuộc sống của chúng con nơi dương thế này, khi an vui hay lúc muộn phiền, chọn một niềm hy vọng, cậy trông vào mẹ.